Quá đã luôn. Mỹ vị nhân gian. Để làm được món kem may bắp, chúng ta cần có các nguyên liệu sau đây. Ở đây chúng ta sẽ dùng 150 sữa bắp. Rồi chúng ta dùng tiếp là 300ml whipping cream. Rồi chúng ta có đây là 40ml nước đường, 5ml hương bắp nha, hương thơm bắp nha, hương thơm bắp. Rồi 5ml muối để cho có vị béo béo mặn mặn, ăn cho không có ngán. Và đặc biệt màu vàng, tạo nên màu vàng huyền thoại. Nhưng đây là không phải bột bắp, tại bột bắp nó không có lên màu được tốt, mà mình dùng tinh bột nghệ. Bí kíp nằm ở đây, bí kíp Võ Lâm, tinh bột nghệ. Và như vậy là nguyên liệu đã sẵn sàng. Bây giờ mời chúng ta đến với phần thực hiện thao tác đánh kem may bắp nha. Bây giờ trước tiên là mình sẽ cho sữa bắp vào trước, 150 sữa bắp, 50ml muối hầm lộc phát, 50ml muối là khoảng gần 4 gram anh chị, 5ml bột tinh bột nghệ cũng khoảng 4 gram, 40ml nước đường để cho có vị ngọt, 5ml hương bắp nè, hương bắp nha. Trời ơi cái mùi bắp nó thơm lừng luôn. Rồi sau đó chúng ta mới dùng cái phơi, chúng ta khuấy cái hỗn hợp này tan trước để không bị vón khi đánh. Sau đó chúng ta mới cho 300 whip vô. Đó, 300 whip vô. Khuấy đều, khuấy đều, khuấy đều. Khi dùng những cái máy đánh kem này á, thì chúng ta lưu ý nó có cái nút tròn ở đây. Thì mình nhớ bấm cái nút tròn này để đẩy máy xuống. Muốn mở máy bấm nút tròn để đẩy máy lên, cái mình cứ kéo giật là gãy luôn cái máy nha. Rồi, ok. Bây giờ chuẩn bị đánh thì có 2 giai đoạn đánh. Bây giờ đánh này số mạnh nhất luôn cho em. Số mạnh nhất đánh trong vòng 1 phút rưỡi đến 2 phút nha, 1 phút rưỡi đến 2 phút. Đến khi nào kem mà bông đặc tơi xốp và cái độ đặc hơn sữa đặc khoảng 30-40% đó nha. Vô. 5 4 3 2 1. Đây cái chất kem. Đó, nó sẽ rớt xuống và nó thành từng tảng như thế này luôn cả nhà. Nó đặc hơn kem muối, nhưng mà nó không có bông đặc như kem đá xay đâu. Bởi vì bông đặc như kem đá xay là nó không mịn đâu nha. Cái chất kem nó như vậy là đạt yêu cầu cho lần 1 nha, mà chưa mịn đâu. Đang rất là xốp mà chưa mịn đâu, bọc khí lớn. Bây giờ nè, sau khi test được cái độ đặc mà đặc hơn sữa đặc khoảng 30-40% rồi, thì chúng ta lắp đầu đánh vô. Thì chúng ta đánh tiếp mức trung bình 2 phút nữa để phá bọt khí. Hết giờ. Cái chất kem là nó không có rớt, nó bám trên đầu, nhưng mà nó không có thẳng mà nó kiểu bập xuống luôn. Và nếu rớt thì nó rớt thành tảng luôn nè cả nhà. Thì như vậy đó mới ra kem may, ăn nó mới bồng bềnh, nó mới tan liền trong miệng. Còn mà đánh chắc form quá, đánh chắc form quá là kem đá rồi, gọi là kem đá xay đó. Còn kem này là kem may thì nó phải cái chất như thế này nha, cái form như thế này nha. Rồi bây giờ mình sẽ vô túi bắt bông kem, mình bắt cho cả nhà coi. Cái kem này nếu mình không vô túi này, mình bỏ vô ly mình múc cho khách được không? Được luôn. Tí nữa mình ra món mình hướng dẫn cả 2 cách luôn nha. Cách 1 là mình cho vô túi nè. Đây mình có thể đổ qua như thế này. Wow. Đó là cái dòng chảy nó đặc hơn kem muối một tí thôi cả nhà. Gần như là giống kem muối luôn, hoặc đặc hơn một tí thôi. Nếu có vá mà múc thì kết cấu là như thế này. Gần giống như kem muối luôn á nha. Nè. Kết cấu là gần giống kem muối, đặc hơn một xíu thôi, thậm chí gần giống kem muối luôn. Thì là xịt ra kem may nha. Rồi bây giờ này cả nhà quan sát này, nếu mà thường kem may là mình sẽ xịt ra thành một cái ụ tròn, căng bóng, mịn mướt, bồng bềnh. Mà xịt trực tiếp luôn nha, nếu kem đánh không đạt là không được đâu. Mời cả nhà. Wow. Trời ơi cưng dễ sợ không? Tuyệt vời. Quá đẹp ha cả nhà. Căng bóng mịn màng, không tì vết luôn. Coi như là người mẫu không có chết luôn. Nhìn cái độ căng bóng của nó nha, coi nè. Thấy ghét không? Ôi ôi, coi cái kem kìa. Xong nè, xem cái độ mịn đàn hồi của nó nè. Múc miếng nè. Đó, ngon chưa? Bây giờ múc 3 miếng nha. Vô, kem bắp nè. Tê liệt hoàn toàn. Nó tan liền trong miệng. Nó hài hòa giữa vị béo, vị ngọt, vị mặn, thơm lừng mùi bắp. Tuyệt vời. Vậy thì kem bắp mà sau khi mình làm xong thì chúng ta có thể để trong ca hoặc trong túi, chúng ta bảo quản ngăn mát được tối đa 5 ngày. Ngon nhất trong 3 ngày đầu nha. Nhớ là buộc chặt túi hoặc là đậy nắp kín các cái hộp, các cái chai mà mình đựng kem bắp. Kem bắp thì mình có thể cho vô túi để xịt như vừa rồi để tạo ra một cái lớp kem căng bóng nhìn rất là đã mắt. Hoặc là chúng ta sẽ cho vào trong ca để chúng ta lấy vá múc để đổ vào ly vẫn được luôn nha. Rồi bây giờ chuẩn bị này, ra món matcha bắp. Chúng ta sẽ có 50ml sữa hạt oat-xay, tại vì sữa hạt oat-xay nó lên bọt tốt hơn cả nhà. Thì mình rót ở đây 15ml để mình đánh cho matcha lên bọt. Là mình sẽ cho 3 gram bột matcha thượng hạng hoặc là bột matcha đặc biệt lọc phát nha, làm từ trà ô long. Tiếp theo là mình sẽ khuấy cho hỗn hợp gồm có 3 gram matcha và 15 sữa hạt này nó đều nhau. Sau khi mà khuấy cho cái phần bột nè với cái phần sữa hạt 15ml đều nhau thì thêm 35ml nữa cho đủ 50. Mình nghiêng ly góc 45 và mình chuẩn bị đánh thì mình đánh sao mà mình nhìn á, nó tạo một cái vòng xoáy ốc
một vòng xoáy duy nhất, nhất quán, và cái vòng xoáy đó nó tạo ra bọt mịn, và cái bọt lớn mà được tạo ra nó cũng sẽ được triệt tiêu thì cái vòng xoáy đúng nha. Đây, nhìn cách đánh nè, đánh siêu mịn luôn, mịn hơn chỗ cha sen luôn này nha. Đó, một vòng xoáy duy nhất đặt đúng một vị trí thôi, một vòng xoáy duy nhất đặt đúng một vị trí thôi nha. Bọt siêu mịn luôn cả nhà, thấy chưa, siêu mịn luôn. Rồi dừng luôn, dừng luôn. Các anh chị thấy đánh bằng máy đánh bọt mà rất mịn luôn cả nhà ơi, mịn không? Siêu mịn luôn, mịn óng ánh như một lớp kem luôn. 90ml sữa bắp. Chúng ta dùng tiếp là 15ml nước đường cho vị ngọt vừa, ngọt nhiều tăng 5, ngọt ít giảm 5. Khuấy đều hỗn hợp cho tan đường. Vô đá. Lắc đều cái ly cho em nè, coi cái matcha này, mịn không? Máy đánh bọt thôi nha. Wow, trời ơi, nhìn cái dòng chảy là biết nó mịn cỡ nào này cả nhà. Trời ơi, đà ní không, đà ní không? Wow. Đẹp không cả nhà ơi? Nice. Quá mịn luôn nha. Rồi bây giờ em sẽ xịt nha. Xịt lại cái phần kem bắp nè. Mời cả nhà chiêm ngưỡng kem mây của em. Wow. Quá đã luôn. Nó sẽ nổi lên trên mặt như vậy đó. Và nó tại vì cái bọt nó dày quá nè, nên nó sẽ dâng cùng với cái bọt đi lên luôn cả nhà. Rồi, tuyệt vời. Đây, như một cái ốc đảo luôn cả nhà. Và matcha rất mịn, có một lớp kem mây ở giữa, rất tuyệt vời. Đứng một bên một góc vừa ở đây. Quá xinh. Cả nhà thấy xinh không? Nice. Mỹ vị nhân gian, thơm bắp, thơm matcha. Rồi cái ngon thứ hai của nó là sự hài hòa giữa ngọt, béo, đắng, chát và hậu. Cuối cùng là hậu trà ngọt. Cái thứ ba đó là nó ngon ở cái chỗ là nó đẹp nữa, tức là mình thưởng thức bằng mắt được nữa. Cho nên như vậy là nó vừa ngon từ ngoại hình cho đến cái vị giác thực sự luôn. Và nó hài hòa vô cùng tuyệt vời, vừa thơm vừa ngon vừa đẹp và bổ dưỡng. Sữa bắp là rất bổ dưỡng ha. Mà matcha thì matcha nguyên chất, không màu không hương liệu nên rất yên tâm uống. Và bây giờ giá vốn như sau. Matcha kem bắp nếu mà dùng bằng matcha đặc biệt của Lộc Phát là phân khúc trung cấp giá 10.500. Còn nếu mà chúng ta dùng với phân khúc thượng hạng thì giá vốn 13.300. Nếu mà đặc biệt thì 10.500. Còn phân khúc mà thượng hạng thì 13.300 nha cả nhà. Ngoài cái chương trình dạy trực tuyến mà online thế này thì Nhi còn các chương trình đào tạo chuyên sâu trực tiếp để giúp cho các anh chị học nghề, nâng cao tay nghề hoặc là học nghề để mở quán. Sẽ có các chương trình về matcha, về cà phê máy, cà phê phin, trà sữa, trà trái cây, đá xay vân vân. Và chương trình học chuyên sâu sẽ là được tư vấn phù hợp với từng học viên. Mỗi học viên sẽ có một cái khu vực kinh doanh khác nhau, một cái đối tượng khách hàng hướng tới khác nhau, một cái ngân sách tài chính khác nhau. Vì vậy khi anh chị có nhu cầu học nghề, Vinba sẽ có tư vấn một cho anh chị để chọn ra một khóa học phù hợp ngân sách tài chính, phù hợp khu vực để mình mở quán và phù hợp với đối tượng khách hàng mà mình muốn hướng tới. Ví dụ học sinh thì khóa khác, mà bán cho văn phòng trung niên thì khóa khác. Cho nên nếu anh chị đang có nhu cầu học nghề để nâng cao tay nghề hoặc học nghề mở quán thì chúng ta hãy nhanh tay bình luận khóa học để được tư vấn một để giúp mình chọn ra khóa học phù hợp. Và đặc biệt là khi mà trở thành học viên khóa pha chế chuyên sâu của Vinba, anh chị sẽ được hưởng là 10 quyền lợi đến từ Học viện Pha chế Vinba. Bắt đầu từ việc đào tạo nghề, giúp cho anh chị ra nghề và cam kết đào tạo đến khi nào ra nghề thì thôi. Sau khi ra nghề rồi, Vinba sẽ đồng hành cùng anh chị để giúp anh chị mở được một cái quán như ý của mình, phù hợp với ngân sách tài chính của mình luôn. Hỗ trợ mở quán đây là bên em hỗ trợ tất cả các kiến thức, các cái dữ liệu để mình có thể mở quán. Và ngoài ra sau quá trình anh chị vận hành, bên em sẽ đồng hành cung cấp trang thiết bị, nguyên liệu, dụng cụ máy móc và bảo hành, bảo trì trọn đời cho mình yên tâm trong khi mình mở quán. Sau đó bên em còn có các chương trình đào tạo về truyền thông để giúp cho chủ quán nắm được các cái bí quyết truyền thông online 4.0 cũng như là truyền thông trực tiếp 4.0 để giúp chúng ta có thể bán đông khách. Như vậy là đến với Vinba là coi như hầu như có đầy đủ tất cả các dịch vụ mà một chủ quán cần. Đến Vinba có tất cả. Thành ra những ai đang muốn học nghề, nâng cao tay nghề hoặc là muốn học nghề để mở quán, nhanh tay bình luận khóa học để được là nhận tư vấn cũng như được ưu đãi tới 49% học phí nha. Được ưu đãi 49% học phí và được tư vấn một để chọn ra khóa học phù hợp với tài chính, nhu cầu cũng như là đối tượng khách hàng mà mình đang hướng tới. Nói lại các bí quyết: thứ nhất là đúng nguyên liệu, thứ nhì là đúng định lượng, thứ ba là đúng kỹ thuật đánh cái bọt mịn, form mịn thì nhìn mới đẹp và ngon, và thứ tư làm món bằng sự tận tâm và tình yêu thương của mình để món ngon hoàn mỹ từ vị giác cho tới cảm giác nha. Chúc cho các anh chị học viên ứng dụng thành công vào trong công việc cũng như là cuộc sống của mình. Đặc biệt chúc những ai đang là chủ quán sẽ ngày càng mua may bán đắt và có thật nhiều đơn hàng lớn nha.